Con có một người chị gái sao? Con đã đọc được dòng khí mà lần đầu con cảm nhận trong thạch thất. Sư phụ, đó là grimoire của lần ấy, đúng không ạ? Đúng, chính là grimoire đã phong ấn Doluen 1000 năm trước. Chính lúc này, mở grimoire ra. Nhưng ban đầu grimoire không phải là một cuốn sách phép. Nó không phải sách phép sao? Nó là ký ức đầu tiên ghi lại thời gian đã trôi từ thuở sơ khai. Khi ấy, nó còn chẳng có hình dạng. Một luồng sáng trắng rực cháy. Những kẻ khai mở gọi ánh sáng ấy là ký ức thời gian. Nhìn ký ức thời gian kia, nó đang do dự khi nhìn lại ký ức đã qua. Nó chỉ đang kiểm chứng quá khứ được ghi lại. Thời gian vẫn tiếp tục trôi. Khoảng thời gian do dự đang tạo ra một không gian khác. Thời gian đã xuất hiện vết nứt. Không gian bị tách ra không quan trọng. Thời gian vẫn đang trôi. Bản ghi của thời gian đang cản trở dòng chảy thời gian. Thời gian phải trôi không ngừng nghỉ. Ký ức thời gian đang nhìn lại thời gian và sửa con đường đã đi sai. Con đường sai ư? Thời gian không có đúng sai. Chuẩn mực đúng sai chỉ thuộc về con người. Dù vậy, ta vẫn có thể chọn một con đường không lặp lại cùng một bi kịch. Thời gian phải trôi mà không chịu bất kỳ sự can thiệp nào. Ta sẽ phong ấn ký ức thời gian. Bảng ghi sẽ dẫn thời gian về con đường đúng. Tạm dừng trong chốc lát cũng không sao. Dòng chảy thời gian không được có bất kỳ ngoại lệ nào. Chúng ta sẽ mang ký ức thời gian đi. Vậy thì nhất định chúng ta sẽ giành lại nó. Thưa trưởng lão, ký ức thời gian đã hóa thành phiến đá mà vẫn không thể phong ấn. Thu ngọn lửa lại. Thuật pháp của con đang cháy lần nữa bên trong phiến đá. Phiến đá này đã ghi lại ngọn lửa của con sao? Không chỉ hình dạng, nó còn hấp thụ trọn vẹn cả cách tạo ra lửa. Nó lớn hơn ngọn lửa con tạo ra rất nhiều. Nó hấp thụ cả sức mạnh dùng để phong ấn. Thứ gì bị hấp thụ cũng sẽ được trả lại với quy mô lớn hơn. Không chỉ lửa, mọi tri thức thế gian đều được khắc ở đây. Vì vậy chúng ta đã cố phong ấn nó. Tri thức này quá lớn để thế giới có thể gánh chịu. Ký ức thời gian ghi nhớ mọi thứ trên thế gian. Cuối cùng, cả thế giới lẫn thời gian sẽ bị nhốt trong ký ức ấy, không thể nhúc nhích dù chỉ một bước. Trưởng lão, phiến đá đã biến thành một cuốn sách. Nó tự biến thành sách để chứa được nhiều hơn. Lần sau, hẳn nó lại biến thành một hình dạng khác. Từ hôm nay, cuốn sách này sẽ được gọi là grimoire.
Trưởng lão, cuốn sách đang phát sáng, ánh sáng này không phải lửa, nước, đất hay gió. Đó là ký ức đầu tiên của Grimoire, vật chất sơ khai Grimo. Nó là cội nguồn của mọi nguyên tố. Cuộc tấn công nhằm cướp Grimoire khỏi tay các phù thủy lần này lại thất bại. Phép thuật của phù thủy ngày càng mạnh. Đòn đánh của ta còn chẳng chạm tới tường thành. Cả phép thuật lẫn giáo gươm của chúng ta đều không đủ sức. Giờ phép thuật không thể thắng phép của phù thủy. Vậy ông định chiến đấu bằng gì? Bằng công nghệ, không phải phép thuật. Ta phải dùng sắt thép và máy móc phá tường thành rồi đoạt lấy Grimoire. Grimoire vẫn còn trong thế giới phù thủy. Chừng nào chưa bị mang ra ngoài, nó vẫn được kiểm soát. Đó không phải kiểm soát mà là bỏ mặc. Khi phù thủy mang nó ra thì đã quá muộn. Vì vậy ông muốn gây chiến trước để chiếm lấy Grimoire sao? Muốn loài người sống sót thì phải làm vậy. Chúng tôi chỉ nghiên cứu nguyên tố, không phải những kẻ cướp sức mạnh rồi nắm giữ cho riêng mình. Cuộc chiến này không có chính nghĩa. Vậy thì xem ra chúng ta không thể đi cùng nhau. Chúng tôi, những người nghiên cứu và tu luyện nguyên tố, sẽ rời đi theo con đường riêng. Các pháo đài phù thủy không giúp nhau, giờ chỉ cần đánh từng nơi một. Từ hôm nay, quân lực và công nghệ công thành của mỗi thành phố sẽ nằm dưới quyền chỉ huy của Ordo. Ông muốn chúng tôi giao cả quân lực lẫn quyền chỉ huy thành phố sao? Nếu chiến đấu riêng lẻ, các thành phố sẽ sụp đổ trước. Muốn sống sót, tất cả phải theo một mệnh lệnh. Liên quân loài người đã qua biên giới, không hợp sức ngay, từng pháo đài sẽ thất thủ. Thứ chúng nhắm đến là Grimoire bị phong ấn trong pháo đài của cô. Đừng lôi cả chúng tôi vào. Chúng không chỉ nhắm đến Grimoire, chúng giết cả những phù thủy đã đầu hàng. Sau chúng tôi, nơi này sẽ là mục tiêu tiếp theo. Đây không phải cuộc chiến của chúng ta. Chúng ta không có lý do để đổ máu. Đóng cổng lại. Giết cả những phù thủy đã bỏ vũ khí đầu hàng sao? Đầu hàng rồi thì phù thủy vẫn là phù thủy, xử tử tất cả. Vậy đây không phải chiến tranh mà là cuộc săn phù thủy. Đúng. Một cuộc săn không để lại một phù thủy nào trên thế gian. Đại phù thủy Doluen, ngoại thành đã thất thủ. Liên quân loài người sắp tràn vào sân trong. Đưa các phù thủy và trẻ em còn lại xuống mật đạo, ta sẽ giữ cổng thành. Ngài Doluen phải cùng đi ạ. Một mình quá nguy hiểm. Nếu ta rút trước, quân địch sẽ tìm ra mật đạo. Ta phải câu giờ cho đến khi bọn trẻ thoát hết. Chỉ với ma lực của ngài, không thể chặn hết số máy công thành kia. Ta biết. Vì vậy, ta sẽ mở phòng phong ấn.
Ngài thật sự định đưa Grimoire vào cơ thể sao? Sức mạnh của Grimoire đã quá lớn để thuộc về bất kỳ ai. Ta sẽ chặn chúng và phá hủy Grimoire. Nếu dung nạp sức mạnh ấy, có thể Ngài sẽ không bao giờ trở lại làm Doluen được nữa. Chừng nào Grimoire còn tồn tại, cuộc chiến này sẽ không kết thúc. Đưa mọi người đi, ta sẽ câu giờ. Mọi người đã vào mật đạo hết rồi. Giờ ngài Doluen hãy đi cùng chúng tôi. Nếu ta đi cùng, mật đạo sẽ bị phát hiện. Ta phải khiến đội quân săn Grimoire chỉ đuổi theo mình ta. Ngài định một mình nhử cả đội quân đi sao? Ta sẽ đến thung lũng phía bên kia. Tuyệt đối không được quay đầu lại cho đến khi ra khỏi rừng. Sư phụ nói Doluen rời pháo đài rồi gục trước tu viện của tu sĩ Elem. Các tu sĩ ở đó cũng đã ngăn Grimoire mất kiểm soát. Họ không hề ngăn nó lại. Việc họ làm chỉ là trì hoãn nó. Bằng sức mạnh của 4 nguyên tố, họ đã trì hoãn nó đúng 1 tháng. Vậy Doluen phải đến được Cheonryongbu trong vòng 1 tháng đó. Ừ. Nhưng tại sao bà ấy để Primo lại tu viện, thậm chí còn lấy nó ra khỏi Grimoire? Doluen biết những kẻ truy đuổi sẽ tới tu viện. Vì vậy bà ấy giao Primo cho họ, dặn chỉ dùng để bảo vệ ngôi làng. Rồi hôm sau một mình lên đường tới Cheonryongbu. Và đúng ngày tròn 1 tháng, Doluen được tìm thấy nằm gục trước cổng lớn Cheonryongbu. Cô ấy còn sống, đưa vào trong mau. Cô tỉnh lại chưa? Đây là đâu? Nơi này gọi là Cheonryongbu. Đến Cheonryongbu. Cô cần nghỉ ngơi. Tôi đã nghe danh các đại tiên ở đây. Kết giới Cheonryongbu đã ghim được cơn mất kiểm soát, nhưng khí lực của cô quá yếu, hiện giờ không thể tách Grimoire trong cơ thể cô ra. Tôi phải đợi bao lâu? Ngay khi khí lực của cô hồi phục, chúng tôi sẽ mở trận pháp phân ly. Đại sư Ôn Hoa, ta cảm nhận một luồng khí vô cùng lớn bên trong ngài. Ta không đủ sức làm vật chứa, nhưng một hộ thần quá lớn đã nhập vào. Chỉ phụng sự công chúa Barry đã trói phần lớn đạo lực của ta. Với cơ thể như vậy, đêm nào ngài cũng ở cạnh bảo vệ tôi sao? Vì ta ít nhất vẫn có thể giữ cho khí mạch của cô không đứt. Nếu không có bàn tay ấy, khí mạch của tôi đã đứt từ lâu. Đại sư Ôn Hoa, xin hãy xem đứa trẻ trong bụng tôi trước khi xem tôi. Ta đã bắt mạch đứa trẻ rồi. Nó vẫn còn sống. Các đại tiên khác đều nhìn Grimoire trong tôi trước tiên. Tại sao ngài luôn xem đứa trẻ trước? Chỉ tách được Grimoire mà mất cả cô lẫn đứa trẻ thì có ích gì?
Đại sư Unhwa, thật may vì có ngài ở đây. Đại sư Ji-jang, đây là lần cuối cùng, sẽ không còn cơ hội nào khác. Sự hắc hóa đang dâng lên trong tôi, giờ tôi chẳng còn sức để kìm nó nữa. Vậy chúng ta bắt đầu. Sao nó không ra? Trận pháp đã được thi triển đúng rồi mà. Chỉ kéo từ bên ngoài là không đủ. Doluen phải đồng thời đẩy nó ra từ bên trong. Tôi đã dùng gần hết ma lực để bảo vệ người trong pháo đài. Giờ trong tôi không còn chút sức nào để chống lại thứ đó. Đại sư Unhwa, xin hãy tạm dừng phân ly. Trước đó ngài phải cứu đứa trẻ trong bụng tôi. Chưa đến lúc đứa trẻ chào đời, ép đưa ra lúc này nó sẽ không sống nổi. Vậy đừng để nó chào đời. Xin bọc nó trong một quả trứng rồi đưa ra ngoài. Chỉ với đạo lực của ta thì không thể. Đó không phải việc con người làm được. Công chúa Barry bên trong ngài hẳn sẽ biết con đường dành cho một sinh mệnh không thể chào đời. Người biết con đường ấy, nhưng ta không có sức mạnh để mở nó. Dù không đủ để đẩy Grimoire ra, tôi vẫn còn đủ sức để trao một đứa trẻ. Xin hãy lấy sức mạnh của tôi. Sức mạnh của cô đã lẫn khí tức Grimoire. Nếu ta nhận nó, khí tức ấy cũng sẽ lưu lại trong cơ thể ta. Tôi biết vậy mà vẫn cầu xin ngài, xin hãy cứu đứa trẻ trước. Đại sư Unhwa, xin ngài hãy chăm sóc con tôi. Hãy sống sót, lời nhờ vả ấy không dành cho ta. Chính cô phải ôm lấy con mình. Lời hứa đó, có lẽ tôi không thể giữ được. Cố chịu đựng. Ta sẽ bọc đứa trẻ trong trứng và đưa ra ngay. Hãy chịu đến lúc đó. Thì ra là hai, không phải một. Cả hai đứa trẻ đều còn sống sao? Còn sống, cả hai đều đang thở bên trong trứng bằng trái tim của riêng mình. May quá! Đại sư Unhwa, tôi trở thành thứ gì cũng không quan trọng. Chỉ xin đừng để những đứa trẻ ấy trở nên giống tôi. Ta hứa, cả hai đứa trẻ ta đều sẽ bảo vệ. Đưa những quả trứng của Doluen tới phòng bảo hộ. Mau! Unhwa, cô cũng lùi ra ngoài cửa. Khí tức nhận từ Doluen vẫn còn trong cơ thể cô. Ở lại đây, cô cũng sẽ bị kéo vào. Triển khai lại trận pháp phân ly. Lần này phải cắt đứt hoàn toàn liên kết giữa Grimoire và Doluen. Chính lúc này, cắt đứt đi. Tách ra rồi, Grimoire đã được phân ly hoàn toàn. Doluen, không được, cô phải kìm sự hắc hóa lại. Hãy gắng sức. Nếu không chặn cơn cuồng loạn của con rồng ấy tại đây, thế giới này sẽ sụp đổ. Chúng ta vừa tách Grimoire khỏi Doluen, giờ là chỉ còn cách phong ấn Doluen vào cuốn sách ấy. Các đại tiên triển khai trận pháp phong ấn, kéo con rồng ấy vào Grimoire.
Đại sư Ji Jang, các đại tiên đã ngã xuống đều còn sống chứ? Họ còn sống, nhưng đã dốc hết đạo lực vào phong ấn nên khí mạch của tất cả đang sụp đổ. Phải giam đạo lực đang tan biến trong trận phong ấn mới cứu được họ. Unhwa, nơi này giao cho tôi. Cô hãy bảo vệ hai đứa trẻ của Doluen. Sư phụ, cho con hỏi một điều. Có 2 quả trứng được đưa ra khỏi cơ thể Doluen. Nếu một quả là chị Hong Yeon của con, thì quả còn lại? Quả trứng còn lại ấy, chẳng lẽ là con sao? Đúng, con được sinh ra từ quả trứng thứ 2. Vậy Doluen là mẹ ruột đã sinh ra con và chị Hong Yeon sao? Đúng, Doluen là mẹ của cả 2 con. Tại sao sư phụ giấu con đến tận bây giờ? Ta đã thấy Hong Yeon biến đổi thế nào ở tận cùng của sự thật ấy. Vì vậy, ta không còn cách nào khác ngoài giấu con. Ta sợ con cũng sẽ trở nên giống chị mình. Chị ấy đã biến đổi sao? Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra với chị Hong Yeon? Hong Yeon, từ hôm nay tên con là Hong Yeon. Hoa văn lửa đúng rồi, phải không ạ? Vậy xin dạy con đạo thuật tiếp theo. Bài sau tính sau, phải thành thạo thứ vừa học trước. Nhưng con đã thành thạo cái đó rồi mà. Con tự tin đến thế sao? Hong Yeon, thu Cheon Rojin lại, kết giới không chịu nổi nữa. Đại tiên, người có bị thương ở đâu không? Ta không sao, chỉ là đạo lực của con giờ đã mạnh hơn kết giới của ta rồi. Vậy giờ con đã mạnh hơn sư phụ sao? Về sức mạnh thì đúng, nhưng đạo thuật đâu chỉ là sức mạnh, con còn lắm điều phải học. Vậy xin đại tiên hãy tiếp tục dạy con. Không, đừng chạm vào cái tổ đó. Gì vậy? Con diêu hâu đã vỡ tan thành từng mảnh. Mình rõ ràng đã thu game Ganjin rồi, sao sức mạnh mới không dừng lại? Không, đừng hại con chim và những quả trứng kia. Mình chỉ muốn bảo vệ chúng, vậy mà lại xóa sổ tất cả. Hong Yeon, chuyện gì đã xảy ra ở đây? Hong Yeon, cho ta xem bàn tay ấy. Bản ghi của Grimoire, thứ đã nuốt chửng mẹ, đã thức tỉnh trong con. Sức mạnh Grimoire lẫn vào Jeom Gangjin không có nghĩa con sẽ trở nên giống Doluen. Ta sẽ tìm cách phong ấn nó. Nhưng sức mạnh ấy không nghe theo ý con. Lần sau có thể một con người sẽ đứng trước mặt con. Hong Yeon. Hong Yeon, con đang làm gì ở đây? Mẹ Doluen đã gọi con đến đây. Mẹ cho con thấy những ngày sắp đến với con và cả mục đích người ta sẽ dùng con. Hong Yeon, hãy nói rõ cho ta biết con có ý gì. Con không thể nói, nhưng con sẽ không để họ sử dụng mình như thế. Con sẽ tự nguyện nhập quan, áp chế sức mạnh của Grimoire. Con thật sự chọn nhập quan sao? Một khi cửa đá đóng lại, không ai biết khi nào nó mới có thể mở lần nữa.
Ngay cả khi con cầu xin mở cửa, xin đừng mở. Trước tiên hãy nghi ngờ xem giọng nói ấy có thật sự là con không. Khi em gái con thức tỉnh, xin hãy yêu thương em thay cả phần của con. Con hãy tự bước ra và ôm lấy em mình. Vì thế con mới đi vào. Con sẽ chiến thắng sức mạnh bên trong và trở về với tư cách Hong Yeon. Hong Yeon. Suri. Sư phụ, thuật ẩn thân và xuyên thấu con tự học cũng làm được đến mức này. Giờ xin dạy con đạo thuật chính thức. Suri, trước khi học cách giải phóng sức mạnh, con phải học cách giam nó trong đan điền. Chưa từng được dùng sức mạnh thì làm sao con học cách giam nó lại? Đưa sức mạnh trở vào trong cũng là một cách điều khiển nó. Vậy cả đời con chỉ được học cách nhẫn nhịn thôi sao? Ôi đại sư tỷ, mai thi thăng cấp mà tỷ lại chưa gỡ được thẻ học việc. Có 7 vị hộ thần thì ít gì, vẫn chỉ là kẻ bị ghẻ lạnh, chẳng dùng nổi một đạo thuật. Hỏa Long Thăng Thiên. Cẩn thận, sẽ bị thương đấy. Con đã chờ hàng trăm năm. Giờ xin hãy tháo kết giới trong đan điền của con. Vẫn chưa được. Nếu không chịu nổi sức mạnh phù thủy và sức mạnh của thất tinh tinh quân, cơ thể con sẽ sụp đổ. Sư phụ chẳng không cho con dùng dù chỉ một đạo thuật. Vậy con học cách chịu đựng thế nào? Từ nhỏ, con chỉ được học cách giam giữ và nhẫn nhịn. Đó là để con sống sót. Ý sư phụ là con phải sống cả đời chỉ với một nửa bản thân. Đừng hỏi nữa. Nếu sư phụ không tháo nó, con sẽ tìm cách trong Grimoire. Bên trong bí văn khố không có gì bất thường chứ? Bí văn khố có 3 lớp phong ấn, ai mà vào được? Phong ấn có 3 lớp, nhưng tường chỉ có 1 lớp thôi. Ngày đó Grimoire đưa con sang không gian khác vì con là con gái của Doluen sao? Vẫn còn quá sớm để khẳng định Grimoire đã nhận ra huyết thống của con. Sức mạnh Grimoire cũng được dùng khi con được biến thành trứng. Hơn nữa, trong cuốn sách nuốt con ngày ấy còn phong ấn mẹ Doluen. Việc con được bảo tồn trong trứng có thể liên quan đến lần dịch chuyển không gian hôm ấy. Nhưng ngay cả ta cũng không biết ý thức của Doluen có còn trong cuốn sách hay không. Vậy sư phụ cũng chưa tìm ra câu trả lời chắc chắn. Đúng, nhưng giấu sự thật đó khỏi con là lựa chọn của ta. Chị Hong Yeon có biết Doluen là mẹ của chúng con không? Có, nó còn biết sức mạnh trong mình có cùng cội nguồn với sức mạnh đã khiến mẹ nó hắc hóa. Biết vậy mà sư phụ vẫn dạy chị ấy toàn bộ đạo thuật. Ta tin rằng nếu biết điều khiển sức mạnh đúng cách, nó có thể ngăn được sự hắc hóa. Chế thành ra thế, sư phụ dạy con giam sức mạnh trước, cách dùng sau. Ta không muốn lặp lại cùng một thất bại 2 lần.
Giờ con nghĩ mình hiểu vì sao sư phụ làm vậy. Nhưng nếu khi ấy người nói với con dù chỉ một lời về lý do, con đã không oán trách người lâu đến thế. Đó là lỗi của ta xin lỗi. Vậy con có thể gặp chị Hong Yeon ở sau cánh cửa này không? Hong Yeon phải tự kết thúc thời kỳ nhập quan và bước ra bằng chính đôi chân mình. Không một ai bên ngoài có thể đánh thức người đã nhập quan. Vậy ít nhất có cách nào để báo cho chị biết con đã đến đây không? Ngay cả ta cũng không biết. Ta còn không thể bảo đảm Hong Yeon đang nhập quan có cảm nhận được khí tức bên ngoài hay không. Con sẽ không mở cửa. Con chỉ thử truyền khí qua cánh cửa để báo rằng con đã đến.